đầu thế kỷ 17. Muốn giữ phương Nam, không phải lúc nào cũng dùng gươm. Phía Bắc, một người quân Trịnh đang chờ thời cơ tiến xuống. trở thành hoàng hậu Chân Lạp, Phía Tây, Simla một muốn người khống chế Chân Lạp. trở thành vợ thứ ba của vua Champa. Phía Nam, Champa ngày một hùng mạnh, Đàn Trong đang bị xây giữa những thế lực lớn hơn mình. Hai cuộc hôn nhân, hai cuộc chia ly, gặp một cây thiên, làm thay đổi vận mệnh của cả một vương quốc. Và một cánh cửa dẫn người Việt tiến xuống phương Nam. Đêm ấy, chúa Sải phải lựa chọn giữa một người con gái và tương lai của cả đàn Trong. Người ta thường kể về những nàng công nữ bằng lễ cưới và vương miện. Nhưng trước khi trở thành vương hậu, Ngọc Dạng chỉ là một người con gái phải từ biệt gia đình mà không biết ngày về. Bẩm chúa công, quân Trịnh tiếp tục tập kết phía Bắc Nhật Lệ. Champa vẫn giao thương với người Bồ Đào Nha. Người cầm quân chỉ nhìn thấy trận đánh trước mắt. Người giữ một vùng đất phải nhìn thấy trận đánh 10 năm sau. Quốc vương Checheta xin kết thân với chúa thượng. Ngài muốn cưới một vị công nữ họ Nguyễn. Checheta muốn dựa vào ta để thoát khỏi Sim. Nhưng nếu nhận lời, ta phải đưa một công nữ đến nơi đất khách. Muốn giữ phương Nam mà không đổ máu, vẫn phải có người hy sinh. Chân Lạp ở rất xa, ngôn ngữ khác, phong tục khác. Con sang đó có thể cả đời không còn được trở về. Nếu con không đi, sẽ có bao nhiêu người phải ra trận? Phụ thân dạy chúng con rằng người sinh trong nhà Chúa không thể chỉ sống cho riêng mình. Dù con ở nơi nào, nhưng từ ngày mai con còn phải là chỗ dựa cho những lưu dân người Việt. Vậy con đi. Không phải vì Chân Lạp, không chỉ vì đàn Trong. Con đi để ngày sau những người Việt khác không phải xa nhà như con. Chị đi bao lâu? Đến khi nào nơi ấy trở thành nhà của chị. Nhưng nhà của chị ở đây mà. Sau này em sẽ hiểu. Có những người phải rời khỏi nhà để những người khác có thêm một quê hương. Năm 1620, Ngọc Dạng được gả cho quốc vương Chichita, hay một cuộc hôn nhân giúp Chân Lạp tìm kiếm chỗ dựa trước sức ép của Sim, đồng thời mở ra mối liên hệ chính trị mới giữa Ao Đông và Đàn Trong. Nhưng để trở thành cầu nối giữa hai dân tộc, trước hết nàng phải sống sót trong một triều đình không chào đón mình. Sôm Swakum Mahasatray នាងមកជាមួយជាងម្នាក់បកប្រែនាងជាមហាកត្រីឬជាអ្នកបើកផ្លូវនាងមកតាមការអញ្ជើញរបស់ខ្ញុំអ្នកណាប្រមាថនាងគឺប្រមាថរាជបល្ល័ង្ក ខ្ញុំមិនមកទីនេះដើម្បីផ្លាស់ប្ដូរកម្ពុជាខ្ញុំមកដើម្បីរស់នៅជាមួយកម្ពុជា Chị
អ្នកនឹកស្រុកកំណើតទេខ្ញុំរៀបការជាមួយអ្នកព្រោះចេនឡាត្រូវការដាងក្នុងប៉ុន្តែខ្ញុំសង្ឃឹមថាថ្ងៃមួយអ្នកនឹងស្នាក់នៅ តើមានអ្នកណាដែលចាក់ចេញពីទេ Năm 1623, tiếng trống báo động vang khắp kinh đô Ao Đông. កងកម្លាំងសត្រូវកំពុងខិតជិតព្រំដែនខាងលិច កងទ័ពសៀមមានចំនួនច្រើនជាងយើងច្រើនណាស់ដងដួលរលំនគរនិងវិនាស Trong triều không ai còn giữ được bình tĩnh. Mọi ánh mắt đều hướng về Ngọc Giàng. ឥឡូវនេះសូមឲ្យម្ចាស់ត្រីបញ្ជាក់ហេតុអ្វីបានជាអាពាហ៍ពិពាហ៍នេះមានសារៈសំខាន់ Phụ thân, con không xin cha cứu riêng chồng con xin cha cứu một quốc gia đang đứng trước nguy cơ phải cúi đầu. Nếu Chân Lạp mất phía Nam Đại Việt cũng sẽ không còn bình yên. Một quyết định đã thay đổi lịch sử phương Nam. Chuẩn bị chiến thuyền gửi quân sang giúp Chân Lạp không phải vì họ cầu xin mà vì nếu Sim chiếm được U Đông ngày mai chiến tranh sẽ tới cửa nhà chúng ta. Chiến thuyền Đàn Trong rời bến. Quy mô cụ thể của các trận chiến này hiện không còn được ghi nhận đầy đủ trong sử liệu. Các hình ảnh sau đây là bản phục dựng điện ảnh được xây dựng dựa trên những ghi chép lịch sử còn lưu lại rằng lực lượng của chúa Nguyễn đã tham gia hỗ trợ Chân Lạp chống lại vương quốc Ayutthaya. Đôi khi, một cuộc hôn nhân có thể thay đổi vận mệnh của cả một vương quốc. Xung phong! Sầm rắp trên la! Tên ប្រជាជនខ្មែរបានការប៉ាប្រទេសជាតិរបស់ខ្មែរ Năm 1623, Đàn Trong gửi sứ bộ đến Ao Đông. Thần phụng mệnh chúa công mang quốc thư đến yết kiến đại dương. Chúa công Đàn Trong xin được lập một cơ sở thu thuế tại Preco, đồng thời cho dân Việt đến khai khẩn ở Mô Xoài. Ngày ní,ពួកនោះសាងសង់ស្ថានីយ៍ពន្ធដារនឹងថ្ងៃស្អែកពួកនោះសាងសង់បន្ទាយមួយនេះថ្ងៃណាមួយតើអ្នកណានឹងចាំថា Cả triều ដីនេះ đình im ជា lặng, របស់អ្នកណា không khí trở nên nặng nề. តើម្ចាស់សត្រីរបស់ Một câu ខ្ញុំ hỏi đặt lên គិត vai យ៉ាងណា người con gái Đàn Trong. ព្រៃកោនៅតែមានតំបន់ជាច្រើនដែលមិនទាន់អភិវឌ្ឍជនជាតិវៀតណាមបានមកដល់ជាចម្បងសម្បកខ្នាជួញដូរចំនួនប្រជាជនកាន់តែច្រើនបានមកដល់ជាចា Tất cả mọi người đều bị thuyết phục. ខ្ញុំយល់ព្រមអនុញ្ញាតឲ្យបង្កើតស្ថានីយ៍នៅព្រៃកោអនុញ្ញាតឲ្យពួកអ្នកតាំងលំនៅវៀតណាមដាំ Âm ដុះ thanh ម៉ូ của សា chiếc អ៊ី ấn vang lên như tiếng búa gõ vào lịch sử. Từ đó người Việt bắt đầu đến khai khẩn, lau sậy thành ruộng, bơm nước thành chợ. Mối quan hệ với triều đình Chân Lạp đã tạo điều kiện để người Việt đến Pricao và Mô Xoài. Vai trò trực tiếp của Ngọc Giàng trong từng quyết định vẫn còn được các nguồn sử liệu ngày nay làm rõ. Khi người chị giúp mở một cánh cửa ở Chân Lạp, người em gái vẫn chưa biết chính mình cũng sẽ phải bước lên một con thuyền khác. Năm 1631, hải cảng Champa là một trong những cửa ngõ thương mại sầm uất nhất Đông Nam Á. Đây là Panduranga, trái tim của Champa dưới triều Yuporo. Một trong những thương cảng quốc tế sầm uất nhất Đông Nam Á đầu thế kỷ 17. Nơi đây quy tụ thương nhân từ Nhật Bản, Bồ Đào Nha, Mã Lai, Java. Champa giàu lên nhờ biển. Không chỉ giàu có, Purom còn xây dựng một đội quân đủ mạnh để bảo vệ Champa trước những thế lực xung quanh. Và trên tất cả là hoàng cung Panduranga, nơi vị đưa Champa bước vào thời kỳ huy hoàng. Cũng chính tại nơi này, một công nữ từ Đàn Trong sắp làm thay đổi vận mệnh của hai vương quốc. Công nữ Ngọc Hoa theo đoàn sứ giả đến Champa.
Khi người chị mở cánh cửa ở chân Lạp, người em cũng sắp bước vào một cuộc hôn nhân sẽ làm thay đổi vận mệnh của Champa. Người con gái đó không giống những người ta từng gặp. Người đàn trong đến Champa để bán lụa hay để đếm chiến thuyền của ta? Nếu muốn đếm chiến thuyền, thần thiếp đã không đứng ở nơi đại vương có thể nhìn thấy. Nàng không sợ ta? Người đáng sợ. Không cần hỏi người khác có sợ mình hay không. Borome đang mở rộng giao thương với người Bồ Đào Nha. Nếu Champa có thêm hỏa khí và chiến thuyền, họ có thể đánh thẳng vào sườn phía nam của ta. Phía bắc là họ Trịnh, phía nam là Borome. Ta không thể cùng lúc quay gươm về hai phía. Mời Ngọc Khoa đến. Một câu nói ngắn đủ làm thay đổi cả cuộc đời của người con gái trước mặt ông. Borome quốc vương Champa muốn cưới con làm vợ. Vì ông ấy thương con, hay vì Champa muốn kết thân với đàn trong? Ngọc Khoa đã hiểu đây không còn là chuyện của riêng một người con gái. Trong cuộc hôn nhân của những người sinh ra trong phủ chúa, đôi khi hai điều ấy không thể tách rời. Cha đã đưa chị Dạng đến chân Lạp, bây giờ lại đến con. Sau này cha còn đưa ai đi nữa? Đó không còn là câu hỏi dành cho một vị chúa. Ta không có lời nào khiến chuyện này bớt tàn nhẫn. Nếu con từ chối, ta vẫn chấp nhận con gái cứ suy xét. Đúng lúc ấy, một lá thư từ Ao Đông được gửi về. Khoa, ngày chị rời nhà, chị từng nghĩ hy sinh là khoảnh khắc bước lên thuyền. Sau này chị mới hiểu, hy sinh là mỗi buổi sáng thức dậy ở một nơi xa lạ và vẫn lựa chọn sống tiếp. Đừng đi chỉ vì cha muốn em đi. Hãy đi khi em biết mình muốn bảo vệ điều gì. Con sẽ đi, nhưng con không muốn trở thành một món lễ vật. Con muốn gì? Con muốn được biết mọi điều về Champa, ngôn ngữ của họ, phong tục của họ, những người Borome tin tưởng. Và cả, ông ấy muốn gì với chúng ta? Con giống chị con hơn con nghĩ. Dưới chân những ngọn tháp đỏ của Panduranga, một cuộc hôn nhân không chỉ kết nối hai con người, mà còn đặt hai vương quốc trước một tương lai chưa ai có thể nhìn thấu. Nàng không còn mặc hoàn toàn như một công nữ đàn trong, nhưng cũng chưa thể trở thành người của Champa chỉ sau một nghi lễ. Từ giây phút ấy, Ngọc Khoa phải học cách sống giữa hai thế giới. Một người con gái Việt bước vào cung, sau lưng nàng là cả đàn trong. Nếu một vị vua sợ hãi một người phụ nữ, thì kẻ đó không xứng giữ ngai vàng. Trong nội điện, cuộc hôn nhân nhanh chóng trở thành một cuộc tranh luận về quyền lực. Với nhiều đại thần, Ngọc Khoa không chỉ là một vương hậu mới. Nàng là cánh cửa mà đàn trong có thể bước qua. Trong nghi lễ ấy, Horom trao cho nàng danh xưng bia út, một tước hiệu đưa Ngọc Khoa bước vào hoàng gia Champa. Người của nàng gọi ta là mối họa, người của ta gọi nàng là cái bẫy. Vậy giữa chúng ta còn lại điều gì? Có lẽ chỉ còn điều chúng ta tự lựa chọn. Và nàng lựa chọn gì? Ngày hôm nay, ta lựa chọn tin đại dương. Giữa những tính toán của hai vương quốc, họ chỉ còn có thể tìm kiếm một điều thuộc về chính mình. Sử liệu để lại rất ít về cuộc đời Ngọc Khoa trong cung điện Champa. Không ai biết nàng đã sống thế nào, đã yêu thương, sợ hãi hay phải đối mặt với những âm mưu nào. Nhưng trong ký ức của người Chăm, nàng đã trở thành nhân vật của một câu chuyện, được truyền từ đời này sang đời khác. Không ai biết nó đã xảy ra thật hay chưa, nhưng người Chăm vẫn kể về cây Cret Thiên giữa hoàng cung. Người dân tin trong thân cây ấy là nơi vị thần bảo hộ Champa ngự trị. Ngự y đã thử mọi cách. Ta phải làm sao để nàng nhanh khỏi bệnh? Ta sẵn sàng. Có người nói, thần ngự trong cây ấy không chấp nhận một người phụ nữ Việt ở trong cung. Chỉ khi cây đổ, thiếp mới sống. Đại vương không thể. Cây Cret là nơi thần bảo hộ Vương Kiên Đầm. Chặt nó
là chặt vào vận mệnh Champa. Nếu một vị thần chỉ bảo vệ vương quốc bằng cách giết người ta yêu, thì ta không cần vị thần ấy. Người đời kể rằng thân cây chảy máu, Chặt cây cho ta. và nỗi sợ hãi bao trùm cả hoàng cung. Không có bằng chứng chắc chắn rằng truyền thuyết cây Grape đã xảy ra như vậy. Nhưng trong ký ức của người Chăm, nó trở thành biểu tượng cho nỗi đau mất nước, cho sự xung đột giữa tình yêu và bổn phận, và cho sự ngờ vực đối với người phụ nữ diệt bên cạnh Oron. Hai cuộc hôn nhân không làm chiến tranh biến mất, chúng chỉ mua cho đàn trong Ngài đã thứ làm quý gì? giá hơn vàng bạc, đó là thời Ta gian. cứu nàng. Trong khi cả vùng đất vẫn tiếp tục chuyển động, mỗi vương quốc đều chuẩn bị cho tương lai của mình. Phía Bắc, họ Trịnh vẫn không từ bỏ tham vọng tiến xuống phương Nam. Phía Nam, Champa vẫn luyện binh ngoài biển. Phía Tây, Sim tiếp tục gây sức ép. Hòa bình chưa bao giờ đồng nghĩa với bình yên. Nhờ quan hệ với Chân Lạp, người Việt có thêm điều kiện tiến vào vùng đất phương Nam. Nhờ hòa hiếu với Champa, chúa Nguyễn giảm bớt nguy cơ bị đánh từ phía sau, để dồn toàn lực đối đầu họ Trịnh. Nhưng hòa bình được xây bằng hôn nhân chính trị luôn mong manh, bởi người phải giữ nó không phải những người đặt bút ký quốc thư, mà là những người phụ nữ phải sống cả đời giữa hai quê hương. Rồi một ngày, Ngọc Vạn nhận tin Chi Chích Ta Đệ Nhị qua đời. Trong cung điện rộng lớn, chiếc ghế bên cạnh không còn ai nữa. Ngày ta đến đây, người nói sẽ cho ta một lý do để ở lại. Còn bây giờ, người đã đi rồi, còn ta phải ở lại, vì tất cả những người đã theo ta đến đây. Từ hôm nay, ta sẽ ở lại để bảo vệ những người đã theo ta và bảo vệ con đường mà chúng ta đã cùng nhau mở ra. Có những con đường chỉ có thể đi một lần trong đời. Có những người được lịch sử nhớ đến không phải vì họ cầm gươm ngoài chiến trường, Có những ký ức không thuộc về người chiến thắng, mà bởi họ đã lặng lẽ mang trên vai vận mệnh của cả một thời đại. Sau này em đừng làm mất nhé. Có những người phải rời khỏi nhà để những người khác có thêm một quê hương. Cuộc hôn nhân ấy khởi đầu từ lợi ích của hai vương quốc, nhưng theo năm tháng, nó đã trở thành một phần của lịch sử Đông Nam Á. Ngọc Vạn không cầm gươm ra trận, bà cũng không trực tiếp cai trị một vùng đất nào. Thế nhưng bằng sự hiện diện của mình nơi đất khách, bà đã góp phần mở ra một thời kỳ giao lưu giữa đàn trong và Chân Lạp. Lịch sử không còn ghi chép nhiều về những năm tháng cuối đời của bà, chỉ biết rằng tên của công nữ Ngọc Vạn vẫn còn được nhắc đến như một người phụ nữ đã chấp nhận hy sinh hạnh phúc riêng để đổi lấy hòa bình cho hôm nay, và để lại một dấu ấn lặng lẽ trong dòng chảy của lịch sử Việt Nam và Campuchia. Muốn biết thiên hạ sẽ về tay ai? Và đăng ký kênh, thiếp sẽ chờ các vị ở tập sau. Đại Nam ngoại truyện, kể lại lịch sử theo một cách mới,